Tháng 10 năm 1970, Trần Gia Câu ở ngoại ông Kinh Đô, núi non bao quanh. Trong một ngôi nhà cũ nát, một thiếu niên đầu quấn băng gạc đang ngơ ngác nhìn mọi thứ trước mắt. Chẳng lẽ mình đã hẹo rồi sao? Nơi này là đâu? Cậu ấy tên là Trần Tiểu Cửu, là một sát thủ hàng đầu ở thế kỷ 21. Trong một lần ám sát bị chúng mai phục rồi xuyên không. Đến năm 1970, của một thanh niên cùng tên, lúc này trong não cậu, một đoạn ký ức không thuộc về mình tràn về. Qua ký ức đó cậu biết được, nguyên chủ mới chỉ 16 tuổi. Phía trên có một chị gái đã lấy chồng, dưới còn hai em gái, một đứa 10 tuổi, một đứa 6 tuổi. Bố mẹ đều là nông dân bình thường, còn nguyên chủ, vì bố của cậu đã kiếm được một chỉ tiêu công tác tại xưởng vô tuyến điện Kinh Đô, nên bị chủ tư của cậu nhắm đến. Vết thương trên đầu chính là bị chủ tư Trần Đại Khánh đánh vỡ đầu, khiến cậu bất tỉnh nhân sự ngay tại chỗ. Khi đã dung hợp xong ký ức của nguyên chủ, cậu phát hiện trong tay dường như đang nắm thứ gì đó. Đây chẳng phải ngọc bội Long Văn mình tiện tay mua ở thành cổ sao? Sao nó cũng theo tới đây luôn rồi? Còn chưa kịp suy nghĩ xong, miếng ngọc bội Long Văn trong tay đột nhiên lặn mất vào trong lòng bàn tay. Cậu giật bắn mình, bỗng nhiên cậu thấy cơ thể biến mất tại chỗ. Khi xuất hiện lại, đã đến một nơi hoàn toàn xa lạ. Đây là một không gian đặc biệt, một căn nhà gỗ, một mảnh đất đen đã khai khẩn và một miệng linh tuyền. Đây là phúc lợi của người trọng sinh sao? Bàn tay vàng, Trần Tiểu Cửu thấy ngọc bội Long Văn đang bay lơ lửng trên hồ linh tuyền. Xung quanh còn có 3 tấm khiên vàng bảo vệ. Tiến lại gần nhìn kỹ, phát hiện trên ngọc bội có một giọt chất lỏng trong suốt. Sắp sửa rơi xuống, cậu không kìm được đưa tay ra, muốn hứng lấy để xem thử. Tò mò, Trần Tiểu Cửu nếm thử một chút, chỉ cảm thấy một vị ngọt thanh tỏa ra. Khoảnh khắc chất lỏng đó trôi xuống bụng, Trần Tiểu Cửu không khỏi biến sắc, bởi vì cậu cảm thấy một ngọn lửa bùng nổ trong bụng, cảm giác đau đớn tột cùng. Trần Tiểu Cửu đau đớn lăn lộn trên mặt đất. Cậu cảm thấy như trong người đang bốc cháy. Cậu không rõ đã trôi qua bao lâu, cơn đau cuối cùng cũng dịu đi. Cậu cảm thấy vô cùng khát nước, liền bốc nước suối lên uống lấy uống để. Nước suối ngọt lịm trôi vào trong bụng, cảm giác mát rượi khiến cậu cảm thấy thoải mái vô cùng. Đột nhiên cậu nghe thấy tiếng bước chân bên ngoài. Ý niệm vừa động liền vội vàng rời khỏi không gian, quay về phòng. Trần Tiểu Cửu liền nằm xuống giả vờ ngủ. Ngay sau đó ngoài cửa vang lên tiếng chửi rủa. Trần Đại Sơn, đồ bất hiếu, chỉ vì một suất chỉ tiêu công tác, mày dám cãi lời cha mẹ? Mày còn là người không hả? Chúng tao vất vả nuôi mày khôn lớn, bảo mày nhường chỉ tiêu công tác cho em trai, mày lại chết sống không đồng ý. Đồ nghịch tử, biết thế lúc trước tao nên vứt bỏ mày đi rồi. Đồ sói mắt trắng tâm địa lăng sói, làm anh cả mà không biết chăm sóc em mình. Loại người như mày cũng xứng làm anh cả sao? Thằng cả, mày nói một câu xem nào, cái chỉ tiêu công tác đó rốt cuộc mày có chịu đưa ra hay không? Nếu mày mà không chịu thì hôm nay cả nhà mày cút khỏi nhà họ Trần cho tao. Tao coi như không có đứa con trai như mày. Anh cả, bố giận rồi anh hà tất phải cố chấp như thế. Lúc trước em bảo rồi, sau này em nhận lương mỗi tháng sẽ đưa cho anh chị 5 đồng, coi như là bồi thường cho anh cả. Anh chị không chịu thiệt đâu. Không đưa, đây là của con trai tôi. Các người đừng hòng mơ tưởng. Trời đánh ơi, tôi đã tạo cái nghiệp gì thế này, lại sinh ra một đứa con nghịch ngợm thế này. Ông trời ơi, mau tiện cái đồ bất hiếu này đang xuất đi. Loại người chống đối cha mẹ, không biết chăm lo cho em trai thì không nên tồn tại trên đời này. Thằng cả, mày định làm mọi chuyện tuyệt tình vậy sao? Anh cả, bố mẹ đều giận rồi, anh mau xin lỗi đi. Chẳng phải chỉ là một chỉ tiêu công tác thôi sao? Đưa cho chú Tư đi, mọi người đều là người một nhà mà. Việc gì phải tính toán chi ly như thế? Con trai nhà mình còn chưa có việc làm, dựa vào đâu mà để cái thứ xúc sinh như thằng Tiểu Cửu thành công nhân chứ? Thay vì như vậy, tha để lại cho chú Tư còn hơn. Đúng đó. Anh cả, mọi người đều là người một nhà, việc gì phải vì một cái chỉ tiêu công tác mà làm ầm lên khó coi như vậy. Chú Tư đã 25 tuổi rồi, có cái chỉ tiêu công tác này, chẳng mấy chốc mà thành gia lập nghiệp. Như vậy cũng coi như giải quyết được một nỗi lo của bố mẹ. Dù sao thì chỉ tiêu công tác cũng không phải của tôi, cho ai tôi cũng chẳng thấy sót. Các người không cần ở đây ép tôi nữa. Cái chỉ tiêu này tôi không đời nào đưa cho ai hết. Tôi thà hủy hoại nó, các người cũng đừng hòng có được. Tốt, tốt lắm, đúng là một kẻ bạch nhãn lang. Căn nhà này là do tao xây. Ngày mai cả nhà chúng mày cút hết ra ngoài cho tao. Từ nay về sau,
Nhà họ Trần tao không có loại nghịch tử như mày. Đồ nghịch tử. Cái thứ lòng lang dạ thú. Một khi đã bước ra khỏi đây thì đừng hòng quay lại cửa nhà này nữa. Anh cả, anh làm vậy để làm gì chứ? Anh cả, nếu anh đã không màng tình nghĩa anh em thì sau này cũng đừng trách tôi không coi anh là anh nữa. Cứ cưỡi lừa xem hát bản đi. Đợi mà xem, cái chỉ tiêu công tác đó tôi nhất định phải lấy cho bằng được. Buông lại một câu hăm dọa. Trần Đại Khánh nở nụ cười lạnh, sắc mặt vô cùng hờ hững. Bà Trần Tiểu Cửu đã nghe thấy toàn bộ. Trong lòng cậu trào dâng cơn giận ngút trời. Nhà nó ơi, giờ chúng ta phải làm sao đây? Thật sự phải chuyển ra ngoài sao? Chúng ta còn chẳng có chỗ nào để dừng chân. Đừng lo, trời, không tuyệt đường sống của ai bao giờ. Tôi sẽ đi tìm đại đội trưởng ngay đây. Chỗ nhà thờ họ Tôn còn mấy căn nhà nát. Chúng ta dọn dẹp lại một chút là có thể ở tạm được. Còn lương thực, chúng ta có thể mượn đại đội một ít trước. Sau này dùng công phân để trừ vào. Tôi không tin là cả nhà mình lại hẹo vì đói được. Em trông chừng Tiểu Cửu nhé, nó bị thằng khốn lão tứ dùng gậy đánh vỡ đầu rồi. Nếu tình hình không ổn, chúng ta lập tức đưa Tiểu Cửu đi chữa trị. Lương Hồng Mai nghe chồng mình nói vậy, trong lòng cũng thấy yên tâm hơn đôi chút. Tiểu muội, con trông chừng anh cả nhé. Mẹ đi kiếm chút gì đó cho con ăn, để lát nữa anh cả con tỉnh lại có cái mà ăn. Anh đây, Tiểu muội. Đừng nói với bố mẹ là anh đã tỉnh nhé, lần sau anh sẽ cho em ăn kẹo. Trần Tiểu muội nghe nói được ăn kẹo, liền vội vàng gật đầu. Bây giờ mình đang là thương binh, có vài việc làm lúc này cũng không ai nghi ngờ đến mình đâu. Từ giờ đến lúc trời tối, chắc cũng chỉ tầm 1 tiếng nữa thôi. Trần Tiểu Cửu tiếp tục nằm xuống giả vờ ngủ. Không ngờ anh lại ngủ thiếp đi, trời cũng dần tối hẳn. Trần Đại Sơn người đầy bụi bặm trở về. Nhà nó ơi, bên đại đội trưởng nói sao rồi? Đừng lo, đại đội trưởng đã đồng ý rồi. Anh vừa mới qua đó dọn dẹp một chút. Nhà bên đó tuy hơi cũ nát nhưng dọn sạch rồi. Mấy người chúng ta ở chắc không vấn đề gì đâu. Anh cũng đã nói với đại đội trưởng chuyện phân ra. Ngày mai ông ấy sẽ đích thân tới chủ trì. Lương Hồng Mai nghe vậy không khỏi thở phào nhẹ nhõm. Tiểu Cửu sao rồi? Tiểu Cửu vẫn chưa tỉnh. Hay là chúng ta tìm chú Khánh Bình tới xem thử đi. Chắc không sao đâu, nó chỉ bị đập trúng đầu thôi mà. Chú Khánh Bình lúc nãy xem qua rồi, có gọi giày cũng chẳng ích gì. Để sáng mai xem sao. Nếu Tiểu Cửu vẫn chưa tỉnh lại, chúng ta lại đi tìm đại đội trưởng, nhờ đại đội trưởng nghĩ cách giúp. Thấy con trai không sao, trời cũng đã tối. Hai vợ chồng liền rời khỏi phòng. Họ vừa đi khỏi, Trần Tiểu Cửu liền mở bừng mắt. Anh sắp giả vờ không nổi nữa rồi. Anh khẽ động tâm niệm, tiến vào không gian đặc biệt đó, rồi lại động tâm niệm lần nữa. Anh lại xuất hiện trong căn phòng. Có được tuyệt chiêu này thì chẳng sợ ban đêm bị người khác phát hiện. Nghĩ đến đây, anh mừng rỡ vô cùng. Anh thử dùng tay chạm vào chiếc chăn trên giường, rồi khẽ động tâm niệm theo ý mình. Cái chăn liền biến mất không dấu vết. Sau đó cậu cũng đi vào không gian theo. Cái chăn vừa được cậu thu vào bên trong, lúc này đang nằm yên tĩnh trong kho hàng. Xem ra chỉ cần là thứ được mình thu vào không gian này sẽ tự động đi vào trong kho hàng. Cậu lại đi đến bên cạnh hồ nước suối, vừa vặn thấy một giọt chất lỏng trong suốt từ trên ngọc bội long văn nhỏ xuống, rơi vào trong hồ nước suối phía dưới. Chẳng lẽ chất lỏng nhỏ từ ngọc bội long văn có thể khiến nước suối thường hóa thành linh tuyển sao? Nếu đúng là vậy, mình trồng đồ ở trong này, dùng loại nước này để tưới, chắc chắn sẽ khiến thực vật sinh trưởng thần tốc. Cậu nén lại tâm trạng kích động, rời khỏi không gian và hiện ra trong phòng mình. Lúc này trời đã tối hẳn rồi. Bên ngoài hoàn toàn là một màn đen kịt. Trần Tiểu Cửu biết thời gian đã gần tới, tìm một mảnh vải che mặt lại. Nguyên chủ, anh cứ yên tâm mà ra đi. Gia đình này tôi sẽ thay anh chăm sóc. Mối thù này tôi cũng sẽ báo cho anh. Sau đó, cậu lặng lẽ rời khỏi nhà. Cậu muốn tận dụng thời gian ban đêm để làm một việc. Trần Tiểu Cửu đang bịt vải đen trên mặt, lặng lẽ bước ra khỏi phòng mình. Rất nhanh đã xuất hiện ở chỗ chủ tư Trần Đại Khánh và nơi ở của ông nội cậu. Tiếc là Trần Đại Khánh không có nhà. Trong phòng chỉ có hai vợ chồng già. Ông nói này, thằng cả, kiên quyết không đưa ra. Thật sự muốn để tiểu xúc sinh đó đi làm ở xưởng vô tuyến điện Bắc Kinh sao? Thằng cả vốn dĩ không phải con trai chúng ta, là do người anh cả kia của ông năm đó gửi nuôi ở nhà chúng ta thôi. Đã bao nhiêu năm trôi qua rồi anh cả ông vẫn không xuất hiện. Chắc chắn là đã đăng xuất ở bên ngoài rồi. Món hời lớn thế này không thể để cho tiểu xúc sinh kia chiếm mất. Nếu lão tư có được công việc này thì lấy vợ sẽ đơn giản thôi. Chúng ta cũng không cần lo nó lười biếng lông bông nữa. Nghe thấy những lời này, Trần Tiểu Cửu bừng tỉnh đại ngộ. Hóa ra
Mọi nguồn cơn đều nằm ở đây, cha của mình. Hóa ra không phải con trai của bọn họ. Hèn gì những việc mệt nhất bẩn nhất đều bắt cha mẹ làm. Chẳng biết cha mình có biết chuyện này không nữa. Tất cả những điều bất hợp lý này cuối cùng cũng có thể giải thích thông suốt rồi. Như vậy càng tốt, mình tự chơi ván cờ này, ra tay tàn độc cũng chẳng còn gánh nặng tâm lý nào nữa. Nói thì nói vậy, năm đó đại ca đã cứu mạng tôi. Nếu không có ông ấy tôi đã sớm đăng xuất rồi. Cái lão già này, sao ông cứ thích bênh người ngoài thế? Đó có phải anh trai ruột của ông đâu. Chẳng qua là anh em kết nghĩa thôi. Chúng ta không chỉ giúp hắn nuôi lớn con cái, còn để nó cưới vợ sinh con, ông đã trả hết nợ rồi. Cái chỉ tiêu công tác này chúng ta nhất định phải chiếm lấy. Có thế lão Từ mới lấy được vợ. Ông định để con trai út của ông cả đời này chịu cảnh độc thân à? Bà nói đúng, thằng cả dù sao cũng là người ngoài. Ngày mai lại ép uổng thêm chút nữa, chắc nó sẽ ngoan ngoãn giao ra thôi. Thứ nó quan tâm nhất chính là đứa con đang nằm trên giường kia. Chỉ cần dùng thẳng danh đó đe dọa, nó sẽ thỏa hiệp thôi. Sau đó hai người bàn bạc trong phòng cách đối phó với Trần Đại Sơn, không ngoài việc dùng tính mạng Trần Tiểu Cửu để uy hiếp. Trần Tiểu Cửu nghe thấy lời của hai cái xác già này, trong mắt tràn đầy hàn ý, không tiếp tục nghe nữa. Nhanh chóng rời đi. Nhiệm vụ tối nay chính là gã chủ tử tốt lành kia của hắn. Theo ký ức của nguyên chủ, Trần Đại Khánh không có ở nhà. Vậy chắc chắn là đang ở nhà hai thằng bạn bè xấu của hắn rồi. Một là Trần Nhị Lại Tử, hai là Trần Tam Mao. Rất nhanh, Trần Tiểu Cửu đã đến nhà Trần Nhị Lại Tử ở đầu thôn. Bên trong vẫn còn ánh đèn. Ba bóng người ngồi quanh một cái bàn, đang vừa uống rượu vừa tán gẫu. Anh Đại Khánh, nghe nói hôm nay anh đánh cho thằng cháu anh ngất xỉu luôn à? Thật hay giả vậy? Dĩ nhiên là thật rồi. Thằng danh đó bị tao quất cho một gậy khai phiếu luôn. Tao đã ra tay cực độc đấy, muốn một gậy tiện nó đi luôn cho đỡ rắc rối. Không ngờ mạng thằng danh này lớn thật. Chẳng lẽ vẫn chưa đăng xuất? Thế thì hơi cho nó quá. Anh Khánh nha, xử lý người là không được đâu. Đến lúc đó là phải ăn kẹo đồng đấy. Lúc đó tao chẳng nghĩ nhiều thế. Một thằng danh con mà cũng đòi vào xưởng làm công nhân, nó cũng Phi, cho dù có đánh hẻo nó tao cũng chẳng sợ. Tới lúc đó tao sẽ nói là do lão già đánh. Lão già tuổi đã cao thế rồi, chắc chắn ông ấy không muốn mất đứa con trai này đâu. Lúc đó tự nhiên lão sẽ đi nhận tội thay thôi. Dù sao lão già cũng sống gần hết đời rồi, giờ suốt ngày chỉ quanh quẩn ở nhà, đến công phân cũng chẳng làm ra, chẳng được tích sự gì. Anh Khánh à, vậy bọn em chúc mừng anh sắp trở thành công nhân nhé. Bọn em đều theo anh cả sau này. Anh đừng quên hai đứa em nhé. Cứ yên tâm Trần Đại Khánh, tao là người trọng nghĩa khí nhất. Sau này tao làm công nhân, nhận lương rồi, tao sẽ đưa tụi mày đi ăn ngon mặc đẹp, chỗ mấy cánh cửa lớn ở thành Tứ Cửu ấy. Lúc đó tao bao hết, đảm bảo cho tụi mày sướng tới bến. Trần Nhị Lại Tử và Trần Tam Mao nghe xong câu đó, vội vàng nịnh nọt Trần Đại Khánh vài câu. Hắn ta lại càng đắc ý. Anh Khánh à, ngày mai anh định đối phó với anh cả thế nào? Ông ấy đang hạ quyết tâm giành lấy chỉ tiêu công tác đó cho con trai mình đấy. Yên tâm đi, lão già sẽ có cách giải quyết. Ngày mai tao chỉ cần đứng một bên, đâm chọc vài câu là được. Anh hai và anh ba tao cũng chẳng muốn thằng Đại vốn hiền lành lại đổi đời. Họ vẫn muốn tiếp tục bóc lột. Thằng anh tốt đó của tao bắt lão làm hết những việc cực nhất. Nếu nhà anh cả khá lên thì sau này những việc cực khổ, vất vả nhất chẳng phải sẽ đổ hết lên đầu họ sao? Nếu anh cả còn dám phản kháng thì lúc đó cứ đánh một trận nữa, cho cả nhà lão Đại vỡ đầu hết luôn. Ngày mai tao sẽ cố gắng không tự tay làm. Dù sao có xảy ra chuyện lớn cũng không liên quan tới tao. Anh Khánh, chiêu này thật là cao tay. Nhưng hôm nay em nghe loáng thoáng một chuyện. Thằng anh tốt đó của anh đã đi tìm đại đội trưởng, hình như là muốn phân gia. Đại đội trưởng hình như đã đồng ý rồi, còn đem cả căn nhà hoang ở trong làng giao cho anh cả của mày rồi. Hừ, muốn phân gia à? Đúng là mơ hão. Vợ chồng thằng cả là trâu ngựa của cái nhà này. Lão già nhà mình không đời nào để chúng nó tách ra đâu. Nếu mà muốn đi thật thì cũng đừng hòng mang theo gì, chỉ có thể đi người không thôi. Nhưng mà chuyện này anh lại nhắc khéo em rồi đấy. Lát nữa về em sẽ nói với ông già. Đã làm thì làm cho tới luôn. Tối nay cho cả nhà chúng nó một trận, phải cướp lấy cái chỉ tiêu công tác kia đã rồi tính. Trần Tiểu Cửu nấp ở bên ngoài, lắng nghe cuộc trò chuyện của mấy người trong phòng. Sự lạnh lẽo trong mắt cậu càng lúc càng đậm, nhưng cậu không lập tức ra tay, mà lặng lẽ rời đi, hướng về phía đại đội. Mười mấy phút sau, Trần Tiểu Cửu quay lại, trên tay cầm thêm 10 mấy gói thuốc phối giống lợn nái.
Khóe miệng cậu nở một nụ cười lạnh. Cậu tìm đến đường dây điện nhà Trần Nhị Lại Tử. Cậu dễ dàng khiến cho dây điện bị chập mạch. Đèn trong nhà vụt tắt. Mẹ kiếp, cái điện này suốt ngày hỏng hóc, nhiều khi còn không bằng thắp đèn dầu. Trần Nhị Lại Tử vừa mới bước ra, chưa kịp úa gì đã lăn ra ngất lịm đi. Sau đó Trần Tiểu Cửu nhanh chân lẻn vào trong, đánh ngất cả Trần Đại Khánh và Trần Tam Mao. Thấy cả ba đã hôn mê, Trần Tiểu Cửu kéo Trần Nhị Lại Tử vào trong, lấy thuốc phối giống lợn nái ra, đổ hết vào bát rượu của ba tên đó. Cậu còn trực tiếp tăng thêm liều lượng, bắt cả ba uống gấp đôi liều lượng dùng cho lợn. Sau đó lấy ra một sợi dây thừng, trói chặt Trần Đại Khánh lại rồi lấy một miếng vải, nhét chặt vào miệng hắn. Trong mắt cậu hiện lên vẻ tàn nhẫn, tung một cú đá cực mạnh vào người Trần Đại Khánh. Trần Đại Khánh đang hôn mê liền đau đến tỉnh người, điên cuồng lăn lộn trên mặt đất. Trần Tiểu Cửu vốn dĩ muốn xử lý luôn Trần Đại Khánh, nhưng nghĩ lại nếu tiện hắn đi thì hậu quả cũng sẽ rất phiền phức. Hai lão già khù đế kia không phải cứng nhất thằng con út này sao? Vậy thì tôi sẽ phế bỏ nó. Chủ cũ đã bị các người đánh đến đăng xuất rồi, đây coi như là chút lãi suất tôi thay nguyên chủ đòi lại. Sau đó Trần Tiểu Cửu lại nhắm thẳng vào đầu Trần Đại Khánh, tặng thêm vài cú rồi bồi thêm 2 đá nữa, khiến 2 chân của Trần Đại Khánh bị chật khớp. Cuối cùng vứt 3 tên đó lại với nhau rồi đóng cửa lại. Đi ra cửa, thấy thời gian cũng hòm hòm rồi, cậu châm lửa vào đống rơm bên cạnh, sau đó âm thầm rời đi. Nhà Trần Nhị Lại Tử bị cháy nhanh chóng bị dân làng phát hiện. Một người dân làng chạy đến đại đội, tin Trần Gia Hòa để thông báo. Đại đội trưởng không xong rồi, nhà Trần Nhị Lại Tử cháy rồi. Đến lúc đại đội trưởng Trần Gia Hòa tới nơi, ngọn lửa cũng đã được dập gần hết, nhưng biểu cảm trên mặt mọi người đều vô cùng quái dị. Trần Nhị Lại Tử đâu? Hắn đang xuất đi đâu rồi? Đại đội trưởng, ông tự vào mà xem đi. Thật là khó nói hết bằng lời. Một người dân mở lời, những người còn lại đều lộ vẻ mặt quái dị, ai nấy đều muốn nói lại thôi. Trần Gia Hòa nhíu mày, bước vào nhà Trần Nhị Lại Tử rồi lập tức vang lên tiếng gầm thịnh nộ của Trần Gia Hòa. 3 cái đồ xúc, xin dừng tay lại cho tôi. Đám dân làng bên ngoài không nhịn được nữa liền cười lớn. Ha ha ha, tôi đã bảo mà, 3 tên này suốt ngày tụ tập với nhau, còn thân thiết hơn cả vợ chồng người ta. Hóa ra bọn họ còn có mối quan hệ này, chứ còn gì nữa. Bọn họ chơi bời thật phong phú, tôi sống cả đời này mới lần đầu thấy chuyện như vậy. Cảnh tượng này quá mãnh liệt rồi. Thanh niên bây giờ đúng là tràn trề sinh lực. Đại đội sản xuất Trần Gia Câu chúng ta sắp nổi tiếng rồi, lại xảy ra cái chuyện kinh thiên động địa này. Lúc này dân làng bàn tán xôn xao, mọi người đều lộ vẻ mặt khinh bỉ nhìn vào cảnh tượng trong nhà. Trần Gia Hòa nghe thấy những lời này, tức đến run bần bật. Trường Căn, mau đi gọi người nhà bọn họ đến đây. Mấy cái thứ không biết xấu hổ này, ngày mai tôi sẽ giải bọn chúng lên công xã. Trần Trường Căn đứng phía sau, nghe lệnh đại đội trưởng xong liền vội vàng chạy đi. Phía Trần Tiểu Cửu, lúc này hắn đã về đến nhà, nằm lại trên giường. Những chuyện xảy ra bên ngoài chẳng liên quan gì đến hắn. Hắn vừa nằm xuống không lâu, bên ngoài đã vang lên tiếng đập cửa và tiếng gọi gấp gáp. Thúc Cẩu Sảng, mau dậy đi, Đại Khánh nhà ông gặp chuyện rồi. Thúc Cẩu Sảng, Thím Cẩu Sảng, hai người có nghe thấy không? Đại Khánh nhà hai người gặp chuyện rồi, người tới gọi chính là Trần Các Căn. Cẩu Sảng mà anh ta gọi chính là tên của Trần Lão Gia Tử, Trần Cẩu Sảng. Các Căn, tôi dậy rồi đây. Lão Gia Tử và Lão Thái Thái nghe tin con trai út gặp chuyện, liền vội vàng bật dậy. Không chỉ có hai người già, Trần Đại Sơn, Trần Đại Long, Trần Đại Hải cũng thế, tất cả bọn họ đều đã dậy. Các Căn, Đại Khánh, đã xảy ra chuyện gì? Thúc Cẩu Sảng, chuyện này nói 1-2 câu không hết được. Ông mau đến nhà Trần Nhị Lại Tử xem đi, đến đó là biết ngay có chuyện gì. Trần Lão Gia Tử nghe vậy, không còn màng đến gì khác nữa, vội vã rảo bước chạy ra ngoài. Lão Thái Thái, Trần Đại Hải, Trần Đại Long cũng bám theo sau. Trần Đại Sơn và Lương Hồng Mai nhìn nhau, cũng quyết định đi theo xem sao. Rất nhanh, nhà họ Trần chỉ còn lại mấy đứa trẻ đang ngủ say và Trần Tiểu Cửu ngồi bật dậy trên giường, khóe miệng hắn nở nụ cười lạnh. Màn kịch của hắn bắt đầu rồi, hắn sẽ vét sạch nhà họ Trần. Ngay khi đám người nhà họ Trần đang hùng hổ kéo đến nhà Trần Nhị Lại Tử, thì Trần Tiểu Cửu lúc này đã lèn vào trong phòng của hai cụ. Hắn nhìn mấy cái tủ đang khóa chặt, khóe miệng cười lạnh, dùng một sợi dây thép
Mở toang tất cả các ổ khóa trên tủ. Chiếc tủ đầu tiên bên trong toàn là lương thực. Trong đó có khoảng 300 cân bột ngô, còn có hơn 20 cân bột ngô mịn, mấy chục cân gạo và một hũ mỡ lợn lớn. Hắn không một chút do dự, thu hết tất cả những thứ này vào không gian. Bên trong chiếc tủ thứ hai có mấy sấp vải mới tinh. Chiếc tủ thứ ba thì chứa đồ ăn, bánh quy xốp và kẹo sữa thỏ trắng. Còn có một chiếc hộp gỗ đựng tiền và phiếu. Trần Tiểu Cửu đếm sơ qua một lượt. Tổng cộng có 463 đồng 5 hào cùng với tem lương thực, tem thịt và hơn 10 loại phiếu chi tiêu khác. Đây là toàn bộ số tiền mà cả nhà họ Trần kiếm được. Giờ thì tất cả đều thuộc về tôi. Chiếc tủ cuối cùng, bên trong cũng là một chiếc hộp và đã được khóa lại. Tiểu Cửu mở khóa ra, lập tức trợn tròn mắt. Bên trong là 13 thỏi tiểu hoàng ngư, nặng gần nửa cân. Bây giờ là năm 1970, vàng có giá khoảng 6 đến 8 đồng mỗi gam. Số vàng này cộng lại cũng gần 3-4 ngàn đồng rồi. Hai lão già khọm này vậy mà còn giấu một khoản tài sản lớn đến thế này. Giờ tất cả đều là của tôi. Cậu thu dọn hết thảy, đồng thời kiểm tra lại một lần nữa, xác nhận không hề bỏ sót thứ gì, khóa tủ lại như cũ rồi nhanh chóng rời đi. Nhưng vẫn chưa kết thúc, cậu lại đến phòng Trần Đại Hải và phòng của Trần Đại Long, lấy sạch hơn 20 đồng tiền riêng mà hai người họ cất giấu, thu dọn sạch sành xanh. Trong phòng Trần Đại Hải còn tìm thấy 2 chai nhị đầu nhãn đỏ, cậu cũng lấy đi luôn. Cuối cùng cậu ghé qua phòng của Trần Đại Khánh, từ phòng hắn lại tìm thấy thêm hơn 20 đồng nữa. Tên này đúng là một kẻ lưu manh. Tiền này không cần nghĩ, chắc chắn là do hai lão già kia đưa cho hắn. Lúc này toàn bộ đồ có giá trị trong nhà họ Trần đều bị cậu vơ vét sạch bóng. Nhà họ Trần hoàn toàn trở thành kẻ trắng tay khi Trần Tiểu Cửu đã vét sạch nhà họ Trần. Tại nhà Trần Nhị Lại Tử, lúc này đang diễn ra một màn kịch lớn. Trần Nhị Lại Tử, đồ đáng bị ngàn đao chém, đồ đang xuất không yên. Mày dám khiến Đại Khánh nhà tao thành ra nông nỗi này, tôi trời ơi. Con trai ơi, sao con lại thành ra thế này? Nếu con mà có mệnh hệ gì, mẹ cũng không sống nổi. Lão thái thái khóc lóc thảm thiết. Lão già Trần cầu sậm khi đi kiểm tra Trần Đại Khánh, thấy 2 hòn trứng của Trần Đại Khánh đều bị đá nát bấy. Cơ thể lão lảo đảo, suýt chút nữa thì ngất xỉu. Trần Đại Hải và Trần Đại Long nhìn nhau. Hai người biết rõ đã đến lúc bọn họ trổ tài diễn xuất rồi. Trần Nhị Lại Tử, mày dám phế em Tư tao à? Thực sự coi nhà tao không có người chắc. Tao xử lý cái đồ xúc sinh như mày. Trần Nhị Lại Tử lúc này mặt vẫn còn ngơ ngác, căn bản là chưa kịp phản ứng gì, mùi đã ăn trọn một cú đấm cực mạnh. Tốc độ của Trần Đại Hải cũng không chậm, một cú đá đã nện thẳng vào bụng của Nhị Lại Tử. Còn tên Nhị Lại Tử này vừa mới bị người ta thông hóa cúc xong, lúc này hắn cũng đang ôm một bụng lửa giận. Trần Đại Hải, mày đi đăng xuất đi. Dĩ nhiên, Trần Đại Hải thét lên thảm thiết rồi ngã nhào ra đất. Trần Nhị Lại Tử chẳng buồn quan tâm chuyện đó, lại đấm thêm một cú vào mặt Trần Đại Long bên cạnh. Trần Kim Quý thấy bố mình là Trần Đại Long bị đánh, liền lao ngay lên phía trước. Dám đánh bố tao, tao tiễn mày đi luôn. Trần Kim Quý năm nay 17 tuổi, đang độ sung sức, nhưng nó đã coi thường Nhị Lại Tử, chưa kịp chạm vào người đã bị hắn đá một cú trúng ngay chỗ hiểm. Cả người nằm trên đất lăn lộn điên cuồng. Đau quá. Trần Đại Long thấy con trai bị đánh thì lập tức phát hỏa, 2 cú đấm liên tiếp cùng lúc nện thẳng vào mặt Nhị Lại Tử. Dừng tay, tất cả dừng tay lại cho tôi. Kim Quý con có sao không? Đừng làm mẹ sợ nha. Nhà nó ơi, mau lại đây, Kim Quý bị chảy xi dâu ở dưới rồi. Trần Đại Long cũng hoàn toàn hoảng loạn chạy đến bên con. Hai vợ chồng cùng hợp lực giữ chặt con trai lại. Sau khi kiểm tra thì phát hiện một viên trứng đã nát bét. Khánh Bình thúc, mau cứu Kim Quý nhà cháu với, cầu xin chú đó. Trần Khánh Bình là thầy thuốc của đại đội, lúc này đang bận băng bó cho Trần Đại Khánh, làm gì có thời gian mà qua. Cầu sặc, phần dưới của Đại Khánh coi như hỏng hẳn rồi, cổ chân của nó cũng gặp vấn đề lớn. Tốt nhất là mau chóng đưa lên bệnh viện Tứ Cửu Thành, nếu không sẽ nguy hiểm đến tính mạng đấy. Nói xong, Trần Khánh Bình đi đến chỗ Trần Kim Quý, khám sơ qua cho thằng bé một lượt. Đại Long, trứng của Kim Quý nhà anh cũng nát một viên rồi, bây giờ lập tức đưa lên bệnh viện Tứ Cửu Thành ngay. Giữ lại được viên còn lại thì họa may còn cơ hội. Đại đội trưởng, cho chúng tôi mượn xe bò với. Kim Quý nhà tôi mới 17 tuổi, không thể tàn phế được. Đúng đó đại đội trưởng, Kim Quý nhà ta không thể gặp chuyện gì được, nếu không bà cũng chẳng thiết sống nữa. Mau chuẩn bị xe bò, đưa những người bị thương này
Tất cả lên bệnh viện đi, tôi đi viết giấy giới thiệu ngay. Do thưa đại đội trưởng, anh cầu sảng à. Mau chuẩn bị tiền đi, nếu không lát nữa vào thành phố. Bệnh viện người ta cũng chẳng thèm tiếp đâu. Bà già kia, khóc mướn cái gì? Mau đi lấy tiền đi, để đưa Đại Khánh, Kim Quý và những người khác lên bệnh viện Tứ Cửu Thành cứu chữa. Biết đâu vẫn còn hy vọng. Lão thái thái bị lão gia tử quát một tiếng, quả nhiên không dám khóc nữa. Bà lật đật đứng dậy, chạy thẳng về nhà. Đang chờ đợi bà ta lại là một bất ngờ mới. Chẳng mấy chốc, bà lão với khuôn mặt đau khổ đã về tới nhà. Đôi tay run rẩy, rút chìa khóa mở tủ ra, nhưng ngay sau đó bà liền ngẩn tò te. Bà ta dụi mắt để chắc chắn mình không nhìn lầm. Trong tủ trống không chẳng còn gì. Ông nó ơi, ông nó ơi. Bà già chết tiệt. Bà gọi hồn đấy à? Chẳng phải chỉ là lấy tiền thôi sao? Trên đường chẳng phải nói rồi sao? Chỉ lấy 100 thôi. Chỗ tiền còn lại không được động vào. Để sau này chúng ta còn có cái mà dùng chứ. Ông nó ơi, tiền mất hết rồi. Cả cái hộp cũng không còn nữa. Lão gia tử xứng người, mặt đầy vẻ không tin. Vừa rồi ông ta thấy rất rõ ràng. Khóa vẫn còn nguyên, sao có thể mất được? Ông nhìn vào trong tủ, vừa nhìn một cái. Ông cũng đứng hình luôn. Bà già, mau mở các tủ khác ra xem sao. Giọng lão gia tử run rẩy, đôi chân nhũn ra. Lúc nãy thấy con trai út thê thảm như vậy, ông ta cũng chưa từng sợ hãi thế này. Nhưng lúc này ông ta thật sự sợ rồi. Rất nhanh, các ngăn tủ khác được mở ra. Bên trong đều trống rỗng, trời đánh thánh đâm. Cái quân khốn kiếp thất đức nào lại dám bét sạch sành xanh nhà mình thế này? Đây là muốn dồn chúng ta vào đường cùng má. Sau này chúng ta biết sống sao đây? Chắc chắn là do nhà thằng cả làm rồi. Vừa nãy tất cả chúng ta đều đi ra ngoài, chỉ có nhà nó là ở lại sau cùng. Bà mau đi gọi đại đội trưởng tới đây. Tôi đứng đây canh chừng. Đúng thật là nhà thằng cả rồi. Những thứ đó chắc chắn vẫn còn giấu trong phòng của bọn chúng. Không thể nào giấu ở nơi khác được. Nếu thực sự là do tên súc sinh đó làm, tao nhất định sẽ không tha cho nó. Bà lão vội vàng gật đầu rồi đi thẳng ra ngoài. Còn về phía Lý Tiểu Hoa, mãi không thấy ông bà cụ quay lại, liền vội vàng đuổi theo. Mẹ ơi, tiền đâu rồi? Kim Quý, nó đau đến mức mất đi rồi. Nếu không kịp thời đưa đến bệnh viện Tứ Cửu Thành, em là sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Tiền nhà mình bị trộm mất rồi. Bây giờ đến một xu cũng không còn nữa. Ta đang đi tìm đại đội trưởng đây, để đại đội trưởng cử người đi điều tra, rốt cuộc là kẻ trời đánh nào đã làm việc này. Đối với những lời bà cụ nói, Lý Tiểu Hoa một chữ cũng không tin. Sớm không bị trộm, muộn không bị trộm, ngay lúc dầu sôi lửa bỏng này lại bị trộm. Lừa ma à, mẹ không thể thấy nguy mà không cứu được. Kim Quý là cháu đích tôn của mẹ mà, là gốc rễ của nhà họ Trần chúng ta đó. Còn biết mẹ xót tiền, nhưng bây giờ không phải lúc để xót. Bao nhiêu năm nay chúng con làm ra tiền đều đưa cho mẹ trông giữ, làm sao có chuyện bị trộm được? Không lẽ vì chú Tư bị thương nặng nên mẹ muốn để lại toàn bộ tiền chữa trị cho chú ấy? Mà mặc kệ Kim Quý sao? Tiền thật sự bị trộm mất rồi. Tao lừa mày làm gì? Mày đừng có kéo tao. Mày đi giúp tao tìm đại đội trưởng đến đây. Cái kẻ trời đánh đó không chỉ trộm tiền nhà mình, mà còn lấy sạch cả lương thực nữa. Mẹ thật sự nỡ lòng tuyệt tình như vậy sao? Đến cả cháu đích tôn của mình mà cũng không cứu. Con nói cho mẹ biết, nếu Kim Quý mà có chuyện gì thì tất cả chúng ta cùng đăng xuất hết đi. Coi như con cầu xin mẹ mau lấy tiền ra đi, cứu lấy Kim Quý. Số tiền này coi như chúng con mượn của mẹ. Con và Đại Long sau này nhất định sẽ trả lại cho mẹ. Buông tay, tao phải đi tìm đại đội trưởng. Mẹ mau đưa tiền đi. Nếu không, thật sự sẽ lỡ mất thời gian vàng để chữa trị cho bọn Kim Quý. Thúc Khánh Bình đã nói rồi, bây giờ đến bệnh viện nội thành Bắc Kinh chắc vẫn còn kịp. Chỉ cần bà đưa tiền tôi lập tức buông tay. Đầu Lý Tiểu Hoa bị đánh lệch sang một bên, chị ta trợn tròn mắt, nhìn chằm chằm vào mẹ chồng mình. Bao nhiêu ấm ức bấy lâu nay cuối cùng cũng bùng nổ như núi lửa. Bộc phát. Cái bà già chết tiệt này, dám thấy chết mà không cứu. Thật sự coi tôi là kẻ dễ bắt nạt sao? Cái đồ già lụ khụ này, tiền trong nhà đều do bà giữ, cớ sao lại có thể độc ác như vậy? Đến cháu đích tôn mà bà cũng không chịu bỏ tiền ra cứu. Cái nhà như thế này, giữ lại làm gì nữa? Thà rằng đừng ai nấy đi, tất cả khỏi sống nữa cho xong. Dừng tay lại. Ngay lúc đó, ông cụ ở trong phòng cuối cùng cũng lao ra. Ông ta tức đến mức mặt mũi xanh mét.
Cái bà già chết tiệt này, dám thấy chết mà không cứu. Thật sự coi tôi là kẻ dễ bắt nạt sao? Dừng tay lại, ngay lúc đó, ông cụ ở trong phòng cuối cùng cũng lao ra. Ông ta tức đến mức mặt mũi tái nhợt. Lúc này ông ta vừa xuống dưới gầm giường, kiểm tra cái hộp nhỏ kia. Đó là tiền riêng mà ông ta lén giấu đi. May là cái hộp nhỏ vẫn còn. Tổng cộng có hơn 110 đồng. Ông cụ không ngờ rằng ông ta chỉ vừa mới chui xuống gầm giường một lát mà bên ngoài lại xảy ra chuyện như thế này. Tôi không sống nổi nữa, con dâu đánh mẹ chồng rồi, trời đất không có công lý mà. Bố, mau đưa tiền đi. Nếu để lỡ thời gian, Kim Quý và chú Tư có khi sẽ bị đằng xuất mất. Sắc mặt ông cụ khó coi đến cực điểm. Tối nay chẳng lẽ là ngày đại nạn của nhà họ Trần hay sao? Hết chuyện này đến chuyện khác nổi lên. Mau đưa đi bố. 50 đồng ít quá, con vừa mới hỏi Thúc Khánh Bình rồi. Thúc ấy nói ít nhất phải cần hơn 80 đồng. Sắc mặt ông cụ càng thêm khó coi. Nếu số tiền bị mất của gia đình không tìm lại được thì đây là chút vốn liếng cuối cùng rồi. Nhưng nghĩ đến đứa cháu và con trai đang bị trọng thương, ông cụ cắn răng quyết định lấy thêm 30 đồng nữa. Tờ Đại Đoàn Kết vừa đưa ra Lý Tiểu Hoa đã giật lấy luôn. Trong lòng hạ quyết tâm, số tiền này phải dùng hết cho con trai mình. Còn tên Trần Đại Khánh kia thì cứ hẹo đi cho xong. Lý Tiểu Hoa sau khi cầm được tiền lại càng thêm căm ghét hai ông bà già. Hai cái đồ già khú này giữ tiền chặt như giữ mạng. Tiền bị trộm chắc chắn là do chính bọn họ tự lấy rồi. Đợi đến khi bọn họ già thêm chút nữa sẽ đuổi thẳng cổ ra ngoài cho khuất mắt. Thì cũng chẳng thèm để ý bà già đang gào khóc, phóng vù một cái ra ngoài. Trần Tiểu Cửu đứng sau rèm cửa, chứng kiến toàn bộ mọi việc. Khóe miệng anh không nhịn được mà nhếch lên. Vừa rồi Lý Tiểu Hoa và bà già thật sự là một vở kịch tuyệt vời, chỉ tiếc là ông già ra can ngăn hơi sớm. Tôi vẫn chưa xem đã mắt mà. Xem ra vẫn chưa lấy hết số tiền mà bọn họ cất giấu. Đây là sai sót của mình, sau này cần phải rút kinh nghiệm. Nhưng chuyện tối nay vẫn chưa kết thúc đâu. Lúc nãy bà già nghi ngờ đồ đạc là do nhà tôi trộm. Giờ bố mẹ đã sang nhà Trần Nhị Lại Tử, vẫn chưa quay về. Một khi họ trở về, chắc chắn lại có một vở kịch hay để xem. Nghĩ đến đây Trần Tiểu Cửu không bận tâm nữa. Cái anh muốn chính là hiệu quả này. Ý niệm khẽ động, anh tiến vào không gian, đến căn nhà gỗ bưng một ly nước lên. Ánh mắt sáng rực. Vừa rồi mới thử nghiệm một chút, đặt 2 ly nước ấm vào không gian linh tuyền. Một ly để trong nhà gỗ, một ly để bên ngoài. Ly bên ngoài đã nguội ngắt, ly trong nhà gỗ thì không có gì thay đổi. Xem ra bên trong nhà gỗ thời gian là ngưng động. Ý niệm khẽ động, anh đi tới chỗ đất đen. Anh tìm thấy một cái túi, cũng là thứ thu được từ phòng bà già. Bên trong có vài hạt giống anh thu thập được, có dưa chuột, hạt dưa hấu và hạt táo. Sau khi gieo hết đống hạt giống, anh bắt đầu tưới nước. Theo dòng nước suối tới xuống, Trần Tiểu Cửu kinh ngạc phát hiện từng mầm non vươn mình khỏi mặt đất, sau đó lớn nhanh như thổi. Chỉ trong chốc lát, dưa chuột, hạt giống dưa hấu bắt đầu ra hoa kết trái. Cây táo thì phát triển nhanh đến thần kỳ. Tốc độ sinh trưởng này đúng là quá nhanh rồi. Nhìn những trái dưa chuột xanh mướt kia, cậu không kìm được mà nuốt nước miếng. Cả tối chưa ăn gì, chỉ mới uống chút nước linh tuyền, bụng dạ cậu đã sớm đói đến cồn cào rồi. Cậu hái một trái dưa chuột, trực tiếp cắn một miếng, vừa giòn lại vừa nhiều nước, còn mang theo một mùi hương thanh khiết. Một hơi ăn hết 3 trái, cái bụng cuối cùng cũng được lấp đầy. Sau đó Trần Tiểu Cửu thu hoạch một phần dưa chuột, cất trực tiếp vào trong kho nhà gỗ. Bên phía dưa hấu kết được tổng cộng 8 của nào cũng nặng chừng 14-15 cân. Cậu hái 5 của để vào trong kho nhà gỗ. Số dưa chuột còn lại và dưa hấu thì để chúng mọc thêm một thời gian, đợi già hơn sẽ dùng để làm hạt giống. Cậu đi đến kho hàng, nhìn gần 30 trái dưa chuột và 5 của dưa hấu lớn. Phen này phất lên rồi, có không gian rồi thì mình còn gì phải lo lắng nữa. Nhưng trước mắt phải nghĩ cách tìm thêm một số hạt giống khác về mới được. Sau khi rời khỏi không gian, Trần Tiểu Cửu càng thêm khẳng định Ngọc Bội Long Văn chắc chắn không chỉ có mỗi không gian này, chắc chắn còn có những không gian khác. Hiện tại mình chỉ có thể vào được cái này, nhưng cái khác vẫn chưa được kích hoạt. Đúng lúc này, bên ngoài vang lên tiếng bước chân của một nhóm người. Đám người này bao gồm cả cha mẹ của Trần Tiểu Cửu. Đại đội trưởng Trần Gia Hòa cũng có mặt ở đó. Đại đội trưởng, ông phải đòi lại công bằng cho nhà tôi, tiền nong lương thực. Tối ngày hôm nay đều bị người ta trộm sạch rồi, tôi thật sự không gạt ông. Lương thực không còn lấy một hạt, đại đội trưởng ơi.
Tôi và bà lão nhà tôi đều thấy. Chắc chắn là do nhà thằng cả làm, bọn nó cố ý trả thù chúng tôi. Trần Đại Sơn và Lương Hồng Mai tức đến xanh cả mặt. Vừa rồi họ còn bận rộn ngược xuôi, khiêng bọn Trần Đại Khánh lên xe bò. Không ngờ chớp mắt một cái, ông cụ lại nói thẳng luôn là họ đã trộm đồ trong nhà. Cha đừng có nói bừa. Con và Hồng Mai nghe tin chú Tư gặp chuyện, liền đi theo sau mọi người đến nhà Nhị Lại Tử. Lúc đó bao nhiêu người trong thôn đều ở đó. Chúng con vẫn luôn chưa hề về nhà. Sao chúng con trộm đồ trong nhà được? Nếu cha không thích chúng con thì chúng con rời khỏi cái nhà này là được. Đừng có cái gì cũng đổ oan lên đầu chúng con. Anh Cẩu Sẳng, anh đừng có nói bậy. Tôi vừa nãy đã thấy từ sớm rồi. Vợ chồng Trần Đại Sơn không thể nào làm chuyện đó. Đại đội trưởng, chắc chắn là chúng nó trộm. Chỉ có trộm trong nhà mới biết. Đồ đạc nhà tôi giấu ở đâu? Mời đại đội trưởng dẫn người đi lục phòng chúng nó. Đồ đạc chắc chắn vẫn đang giấu trong phòng đó. Chị dâu, chị không được nói bậy. Thế này đi, chị dẫn chúng tôi đến nơi chị cất tiền bạc, lương thực trước, xem thử thế nào rồi mới tính tiếp. Trần Gia Hòa có thể làm đại đội trưởng. Mọi việc có quan hệ nhất định thì làm người cũng khá công bằng. Rất nhanh, một nhóm người đến căn phòng tầng 2. Khi biết khóa không bị hỏng mà đồ đạc lại biến mất sạch, mọi người có mặt đều không thể tin nổi. Đại đội trưởng, chúng tôi nói thật đấy, đồ đạc thực sự không còn nữa. Anh Cẩu Sẳng, chị dâu, thế này đi, nếu mọi người đã nghi ngờ là vợ chồng Đại Sơn trộm, có bao nhiêu người ở đây, chúng ta cùng đi lục phòng họ. Nếu tìm thấy, mọi người muốn xử lý thế nào thì tùy. Nhưng nếu không tìm thấy, mọi người cũng phải hứa với tôi một việc. Trần Đại Sơn hôm nay có tìm, tôi nói muốn phân ra. Nhà các người náo loạn quá, không ra thể thống gì nữa. Tôi đồng ý rồi. Nếu mọi người đồng ý, chúng ta bây giờ đi khám xét phòng của Trần Đại Sơn và vợ. Thế không được, thằng cả đi rồi thì đống việc nặng việc khổ ai làm. Tôi không đồng ý phân ra. Hai thân giả này còn chưa nằm xuống mà. Những lời của bà già này khiến những người có mặt đều thấy lạnh lòng. Đây là lời mà một người mẹ có thể nói ra sao? Anh Cẩu Sẳng, cây lớn thì phải chia cành, đây là chuyện khó tránh. Ông cũng là bậc tiền bối trong thôn, nếu không làm được việc bắt nước đánh đồng thì cũng đừng để lòng thiên vị đến mức quá đáng. Chính là người đang làm, trời đang nhìn. Dồn người ta vào đường cùng thì chẳng tốt cho ai đâu. Sẽ gặp báo ứng đấy. Tôi, với tư cách đại đội trưởng, chuyện nhà ông bao năm qua tôi đều nhìn thấy rõ. Các người căn bản không hề coi vợ chồng con trai cả là người trong nhà. Họ làm việc từ đầu năm đến cuối năm, hầu như không nghỉ. Hôm nay trong làng có rất đông người ở đây. Cẩu Sẳng, chuyện này ông quyết định thế nào? Đại đội trưởng, phân ra là chuyện riêng nhà tôi. Cho dù ông là đại đội trưởng cũng không được xen vào chuyện nhà tôi. Cầm miệng, đại đội trưởng, cứ theo ý ông. Chỉ cần hôm nay không tìm thấy thứ gì trong phòng nhà thằng cả, tìm thấy bất cứ vật gì, tôi đồng ý phân ra. Nhưng vì phân ra là do thằng cả đề xuất. Đồ của tôi, nó không được mang đi. Chúng nó muốn đi thì cứ việc rời đi ngay. Ngôi nhà này là một tay tôi gây dựng, tôi không đời nào chia nó ra đâu. Mọi người xung quanh nghe ông cụ nói vậy, bắt đầu bàn tán xôn xao. Lão già nhà họ Trần ác thật. Đây là muốn ép gia đình thằng cả tới mức hẹo luôn mà. Chứ còn gì nữa. Làm gì có cha mẹ nào như vậy, phân ra mà không chia cho chút đồ nào. Bao năm qua vợ chồng Trần Đại Sơn hưởng công vất vả rồi, gặp phải cha mẹ như thế đúng là xui xẻo 8 đời. Những lời bàn tán trong đám đông khiến sắc mặt hai ông bà già khó coi đến cực điểm, nhưng lại không thể phản bác. Trần Gia Hòa cũng lộ vẻ thất vọng. Đại Sơn, anh thấy sao? Trần Đại Sơn nhắm mắt lại. Những chuyện của mấy chục năm qua như thước phim chậm lướt qua trong đầu anh. Đại đội trưởng, tôi đồng ý. Chúng tôi chỉ mang theo quần áo chăn màn của mình, những thứ khác đều không cần. Có một chuyện vốn dĩ tôi luôn không muốn nói, nhưng hôm nay tôi sẽ nói rõ trước mặt mọi người. Từ khi còn rất nhỏ tôi đã biết rồi. Tôi không phải con ruột của họ. Tôi chỉ là người được gửi nuôi ở nhà họ thôi. Bấy lâu nay tôi luôn đối đãi với họ như cha mẹ ruột, nhưng rõ ràng họ chẳng coi tôi là con cái gì. Đã vậy thì hôm nay tôi xin công khai thân phận của mình. Kể từ bây giờ, tôi và nhà họ không còn bất kỳ quan hệ nào nữa. Trần Đại Sơn vừa dứt lời, xung quanh lại rộ lên tiếng bàn tán xôn xao. Rất nhiều người kinh ngạc đến mức sững sờ. Mày là do tao nuôi, lớn lên thì phải làm trâu làm ngựa cho nhà này, làm nô lệ suốt đời. Ai phong gớm nhỉ?
Còn muốn người ta làm nô lệ cả đời. Ba tưởng bây giờ vẫn là thời nhà Thanh chắc. Tự coi mình là đại địa chủ rồi đấy. Ngày mai tôi sẽ lên công xã, báo cáo lại chuyện này với lãnh đạo công xã. Xem có kẻ vẫn còn coi mình là địa chủ, muốn bắt người khác phải làm nô lệ cho mình kìa. Để xem lãnh đạo công xã sẽ nói thế nào.